đèn còn 10 phút, trong nhóm lớp bỗng có tin lạ xuất hiện. 23 giờ phải nằm lên giường ngủ ngay. Không thì chít, cả nhóm nổ tung. Ai cũng hỏi đứa nào đùa ác ha, tôi đang nằm sẵn rồi. Giờ đứng dậy đi dạo luôn, xem tôi có chít không. Trong lớp, Trần Thiên Thích cãi gào lên. Mọi người nhao nhao theo, ai giỡn thì bước ra xin lỗi ngay. Để bọn này mò ra thì khó sống, tưởng ẩn danh là thoát chắc. Trần Thu, phải mày không? Suốt ngày bí ẩn, nhìn phát âm u như chuột cống. Một bạn nữ nhỏ giọng. WeChat đâu có ẩn danh nhỉ? Người đó làm kiểu gì vậy? Cả nhóm im bặt. Tin ẩn danh lại nhảy ra. 5 phút nữa leo lên giường ngủ ngay. Không thì chít, định phản bác thì tất cả bị cấm chat. Không ai nói được. Giờ trên điện thoại 22 giờ 55 phút. Tôi xem xong tin, vô thức nhìn Trần Thu. Cậu ấy là trưởng phòng, nói mình có mắt âm dương, thấy được thứ người khác không thấy. Hay gặp chuyện kinh hãi. Ở chung 2 năm, cậu ấy từng hét loạn nửa đêm, nói cửa sổ, toilet có gì đó. Cả lớp thấy phát sợ, ghét luôn. Mấy lần nửa đêm hét có thứ dơ bẩn. Giờ cậu ấy run thấy rõ. Nhìn tôi cầu cứu. Đông Đông, tớ nói thật, trong phòng có thứ lạ. Lạnh sống lưng, tớ không thấy nó, nhưng nó ở đây, rất đáng sợ. Đi lên giường đi. Ngực tôi đập loạn, báo điểm xấu, gật đầu, leo lên giường ngay. Không dám thở mạnh. Trần Thu run run, không khóa cửa hả? Tớ đợi xem giường thứ tư đã. Mộng Tần chưa về. Dù sợ đến tím mặt, cậu ấy vẫn cố chịu. Phòng ngủ chợt lặng đi. Tiếng hành lang vang rõ. Cười nói, ồn ào hỗn loạn. Đầu tôi rối bời, rõ ràng nghĩ trò đùa thôi. Nhưng tim cứ bất an. Nhất là lúc này, đồng hồ nhảy 22 giờ 59 phút, tin ẩn danh lại bật lên. 1 phút nữa lên giường ngủ ngay. Không thì chít, tôi vội gọi cho Mộng Tần. Không ai nghe. Kim phút nhích từng chút. Càng lúc càng sốt ruột. Cuối cùng máy thông. Mộng Tần cậu đâu rồi? Giọng cô ấy đè thấp. Tớ ở phòng bạn trai. Đông Đông, tối nay tớ không về. Tôi vội hỏi. Cậu không thấy tin trong nhóm à? Cô ấy cười cợt. Đông Đông, cậu cũng mê tín như lão đại à? Nhìn biết là trò đùa. Thôi nha, bạn trai sắp tắm xong rồi. Chưa kịp nói thêm, điện thoại ngắt. Trần Thu thét nhỏ. Đông Đông. Nằm xuống còn 10 giây nữa tới 11 giờ. Tôi khóa chốt cửa. Xong liền leo đi, leo lên giường nhanh chưa từng có. Nằm phịch đúng giây cuối. Thở dốc, tim đập muốn nổ, nín lặng nghe bên ngoài. Rồi tôi thấy, vài giây trước còn ầm ĩ, giờ như bị kéo nút tắt âm, tĩnh đến rợn người. Tôi nghe rõ ràng cả hơi thở của hai đứa. Tôi định khẽ lên tiếng. Đột nhiên, một tiếng thét xé tai vang khắp ký túc. Rồi liên tiếp, tiếng gào chết chóc dội lên. Có người chít rồi, mau báo công an. Tôi giật thót tim, lạnh sống lưng, định bật dậy. Ký túc bên cạnh hét lên, đừng nhúc nhích. Nằm im không được đứng dậy. Đứng lên là chít. Vương Nguyệt vừa hóa thành tiếng gõ nặng nề. Rồi giọng Mộng Tần vang lên. Mồ hôi lạnh tràn lưng. Sao khóa cửa vậy? Mở cho may mà tôi chưa động đậy. Bảo vệ ký túc tôi vẫn run, thở nghẹn. Đuổi mình điện thoại reo một tiếng. Mở ra, một danh sách dài. Danh sách chít vì không tuân quy tắc. Như Tiểu Triệu, Thiên Hòa, Tiền Vũ, Lý Tâm Huệ, còn nhiều lắm, ít nhất hơn 30 người. Chưa kịp kéo xem hết, tin nặc danh lại bật lên. Quy tắc học sinh ngoan, phải tuân thủ tuyệt đối. 1. Tắt đèn phải im lặng. Ồn ào sẽ thu hút cái thứ kia đến, đừng thử. 2. Không dẫn người ngoài, không kể chuyện này cho ai, bởi không chắc người bạn mang về là người hay ma. 3. Trước khi tắt đèn khóa cửa, khóa kẻo có thứ chui vào. 4. Tắt đèn rồi, đừng tin bất cứ ai. 5. Ghi nhớ quy tắc, nếu không mất mạng, đọc mà lạnh sống lưng. Sao đột nhiên lại có thứ này? Tôi còn chưa hiểu, thì Trần Thu run giọng, Đông Đông, hình như có người gõ cửa. Tôi giật mình. Tôi im lặng, nín thở. Mộng Tần ngoài cửa hơi nghi hoặc. Đông Đông, ngủ hết rồi à? Tôi vẫn không đáp, như thể cô ta chợt hiểu gì đó, khúc khích cười. Đông Đông, đừng nói cậu tin cái trò hù dọa trong nhóm nha. Ngốc thế. Ngoài này toàn người mà, ra xem đi, đừng sợ. Trần Thu cũng lên tiếng. Đông Đông, tôi vừa lỡ ngồi dậy thử, chả có gì cả. Bên ngoài cũng đang bàn tán vụ này. Hay tụi mình ra xem. Tôi nghe tiếng bước chân mơ hồ và tiếng thì thầm quỷ dị. Lẽ nào mọi chuyện chỉ là trò đùa? Tôi định ngồi dậy xem thử,
Nhưng ngay lúc vừa nhích người, cơn lạnh buốt trườn khắp sống lưng. Tôi nhìn xuống. Trần Thu đã đứng dưới đất, bất động, bóng đen không nhúc nhích. Tay tôi run bủn rủn, vì tôi nhớ ra, Trần Thu nhát chít, ghét nhất chuyện hóng hớt. Không đời nào dậy xem lúc này, tôi vội lôi điện thoại. Thấy hàng loạt tin nhắn cô ấy gửi, mà lúc nãy máy tôi im lìm. Đông đông xem danh sách tử vong đi, trời ơi Mộng Tần trong đó. Cậu ấy chít thật sao, đông đông cậu đâu rồi? Có gì đó bỏ vào phòng, đừng đứng dậy. Tôi mở lại tin nhóm, và đúng tên Lý Mộng Tần nằm trong danh sách chít. Vậy ai vừa gõ cửa? Và cái thứ đứng giữa phòng lúc này là gì? Tôi cứng đờ, len lén liếc bóng đen đó. Phòng tối lắm, nhưng tôi cảm thấy rõ ràng đôi mắt đen sâu hút đang găm thẳng vào tôi. Não tôi trống rỗng, hơi thở nghẹn lại, da gáy lạnh buốt, làn hơi lạnh chạy thẳng lên đỉnh đầu. Tôi nhớ ra quy tắc trong nhóm trước đó. Tắt đèn rồi đừng tin ai nói gì cả. Vậy tiếng Mộng Tần với Trần Thu nãy giờ chắc chắn không phải họ. Tôi không dám nghĩ tiếp, thứ đứng đó nhìn tôi là gì. Tôi nhắm chặt mắt, cầu mong đêm trôi qua nhanh đi. Đau, sao bo cổ tớ vậy? Tiếng thét của Trần Thu vang lên. Tôi mở mắt bật dậy, bóng đen dưới đất biến mất. Tôi nhìn về giường Trần Thu, hơi thở nghẹn lại. Hai tay bóng đen siết chặt cổ Trần Thu, miệng há to, răng nhọn cười ghê rợn, mắt đen sâu hoắm nhìn chừng chừng. Trần Thu giãy giụa tuyệt vọng, không lay nổi bóng ấy. Tiếng thở nặng nề dần đứt quãng, tiếng rên yếu dần, tuyệt vọng đến chết lặng. Nó sắp giết cậu ấy ngay trước mắt tôi, mà tôi bất lực hoàn toàn, không biết thứ đó là quỷ gì, từ đâu chui vào. Tôi chợt nhớ. Tôi rút điện thoại xem lại quy tắc. Quy tắc 3, khóa cửa sổ trước khi tắt đèn, kẻo thứ gì đó tự bỏ vào. Tôi nhìn ra ban công. Cửa sổ phòng đang mở toang. Nó bỏ vào từ bên ngoài. Nhưng vì sao nó vào đây? Do phạm quy tắc 1 sao, sau khi tắt đèn phải im lặng, không được gây tiếng động, kẻo thứ đó sẽ tới. Nhưng Trần Thu có nói gì đâu. Cậu ấy chỉ nhắn gọi tên tôi thôi, hay cậu ấy đứng dậy, tự ý rời giường. Vậy cậu ấy chắc chít thật rồi. Tôi sững sờ, bỗng không nghe tiếng từ giường Trần Thu. Không lẽ cậu ấy? Tôi vội nhìn về phía Trần Thu, một tiếng hét sắc lịm, chói tai vang lên, bóng đen biến mất ngay lập tức. Rồi, tiếng ho, tiếng thở dốc của Trần Thu nổ tung không khí, bầu không khí quỷ dị trong phòng như bị xé toạc trong một khoảnh khắc. Tôi muốn hỏi cậu ấy ổn không? Chợt nhớ không được nói lớn, không biết nói nhỏ có tính phạm luật không. Tôi nhắn điện thoại ngay. Cậu ổn chứ? Trần Thu, cậu ấy vẫn ho, nhưng đỡ hơn rồi. Tôi thấy cậu ấy nhấc điện thoại, rồi tin nhắn đến, không sao. Bùa hộ mệnh cứu tớ, nhưng sao cậu gọi tớ là Trần Thu? Cậu không phải Đông Đông à? Đọc đến đó, tim tôi dịu xuống. Tôi hiểu cậu ấy ám chỉ gì, vì tôi chưa bao giờ gọi thẳng tên cậu ấy. Tôi gọi lão đại, tôi trả lời ngay, lão đại, đừng sợ, tớ là Đông Đông, khi nãy chỉ thử cậu thôi, không biết Mộng Tần cậu giả giọng dụ tớ xuống, tí nữa thì mắc bẫy, suýt tin thật. Lão đại, sao cậu lại bị bóng kia tấn công, phạm luật gì à? Cậu ấy nghiêng đầu nhìn tôi, như muốn xác nhận điều gì. Lâu lắm, tin nhắn đến, cậu thấy bóng hả? Tớ thấy cậu bò từ giường xuống. Tớ nhắn mà cậu không trả lời. Rồi cậu leo lên giường tớ. Tớ ngồi bật dậy không kiểm soát, sau đó cậu bóp cổ tớ, như muốn kim tớ, nếu tay tớ không chạm vào bùa đúng lúc. Giờ tớ chít rồi. Tôi dùng mình thở khó, không ngờ lá bùa từng bị cả lớp chế giễu, khoảnh khắc này lại cứu được mạng người. Đáng tiếc, trước đó Trần Thu đã tặng mỗi đứa một lá bùa, tôi thì ném đại vào tủ. Giờ muốn lấy mà không dám xuống giường, nhưng nhìn thấy quy tắc số 5 trên điện thoại, tim tôi đỡ run chút. Quy tắc nói rõ, chỉ cần ghi nhớ luật thì còn sống. Giờ chỉ cần làm đúng, không nói, không rời giường, chờ trời sáng là yên rồi phải không? Tôi ép mình nhắm mắt ngủ, nhưng trong đầu cứ vang lên cửa sổ ngoài ban công vẫn mở. Nếu tôi ngủ, thứ đó lại bỏ vào thì sao? Chưa kịp nghĩ tiếp, điện thoại rung mạnh. Tôi giật mình nhìn màn hình, tin nặc danh trong nhóm. Lại là tin nặc danh, phát hiện nhiều sinh viên ngủ ngoài ký túc, nghiêm trọng vi phạm quy định. Kích hoạt kiểm tra gấp. Tất cả phải quay lại trước 23, nếu kiểm tra mà phòng không đủ một nửa số người, sẽ bị liên đới xử phạt. Tôi lạnh ngắt. Kiểm tra phòng giờ này, Mộng Tần chít rồi. Danh danh cũng chuyển đi lâu. Chỉ còn tôi với Trần Thu, nếu bị kiểm tra thiếu người, chúng tôi chắc chắn chít. Trần Thu cũng hiểu.
Tin nhắn gửi tới, Đông Đông gọi Doanh Doanh về ngay. Đi từ chỗ cậu ấy về đây, mất 10 phút. Giờ còn 20 phút. Tôi chỉ nghĩ được một điều. Ký túc xá đang giết người, ai dám quay lại. Nhưng nếu cô ấy không về, cô ấy sẽ bị phát hiện vắng mặt và Chít ngoài kia. Hay, về đây rồi Chít cùng chúng tôi. Hai đầu đều là đường Chít, nghĩ tới đó. Tôi vẫn quyết gọi hỏi Doanh Doanh, xem có dám quay về không, gọi mấy cuộc liền. Nhắn cũng không ít. Doanh Doanh vẫn im lặng không nghe, không trả lời, không biết ngủ rồi hay giả vờ quên tụi tôi. Tôi thở dài, tắt máy lần nữa. Tin nhắn của Trần Thu lại tới, sao gọi Doanh Doanh hoài không được vậy? Nhắn cũng không xin, cậu ta chặn tớ rồi à? Trần Thu biết Doanh Doanh vốn ghét cậu ấy. Tôi vội trả lời, tôi cũng gọi không được, Kim giờ bò sát 11:30. Tim tôi thình thịch như sắp nổ, hoảng loạn lan khắp người. Doanh Doanh hoàn toàn mất liên lạc, không thể trông mong gì nữa. Tôi không biết làm sao để tôi và Trần Thu sống sót qua đêm nay. Chưa bao giờ tôi cầu thời gian chậm lại thế này, chậm nữa, chậm thêm chút nữa đi. Nhưng cầu nguyện vô ích. Kim dây lạnh lùng nhảy đến 23 giờ 20 phút, nhóm lại bật thông báo ẩn danh. Trong 10 phút phải về phòng ngay, giờ công bố quy tắc kiểm phòng. Quy tắc 1, phải mở cửa. Quy tắc 2, cấm thiết bị điện như bếp từ, nồi điện, máy sấy tóc. Quy tắc 3, kiểm 30 phút. Xong là phải ngủ ngay. Quy tắc 4, trong lúc kiểm, đừng tin lời người mặc đồ trắng. Nhắc nhở, chỉ cần không phạm quy, sẽ sống tới sáng. Đọc đến đây, toàn thân tôi lạnh toát, như chít rồi, ý nó quá rõ, phạm luật bằng không thấy bình minh, mà phòng này chỉ có tôi với Trần Thu. Chắc chắn bị xử, chạy không thoát. Trần Thu xem xong còn hoảng hơn. Nhắn ngay, Đông Đông. Mộng Tần hay dùng máy sấy tóc, để ngay trong tủ kìa, mà bị phát hiện thì xác định chết đứng. Hay là trườn xuống giấu vội đi. Tôi chợt nhớ ra, lạnh sống lưng, tim thắt lại, vội hỏi Trần Thu. Cái nồi lẩu mini lần trước, có tính thiết bị mạnh không? Phải một lúc hắn mới đáp, chắc có. Người thiếu đã đủ chít, giờ thêm 2 món cấm nữa, đúng kiểu trời diệt. Thêm dầu vào lửa rồi. Tôi muốn bật dậy giấu nhanh, nhưng bất giác nhớ, đứng lên bằng bị bóp cổ như hắn, đời nào tôi dám liều. Nằm cứng người, môi run bọt trắng. Đúng lúc đó nhóm lại nảy thông báo. Còn 5 phút, về phòng chuẩn bị kiểm. Nhận kiểm ngay. Chỉ còn 5 phút thôi. Trần Thu hoảng quá bật nói, Đông Đông, mấy phòng khác đang rủ ghép phòng. Nhiều đứa nói bạn cùng phòng chít sạch, còn lại một mình, muốn sang ghép tạm. Tôi sáng bừng mắt, ghép phòng bằng thêm người, có thêm một mạng thì không bị tính phạm quy. Thế là sống. Tôi định bảo cậu ta đi hỏi, coi ai chịu qua phòng mình không, nhưng khóe mắt lia thấy thông báo mới. 5 phút nữa, về phòng mình chuẩn bị kiểm, mỗi người phải ở đúng phòng. Tôi thì thào, đừng ghép phòng. Ghi rõ rồi còn gì, không về đúng phòng bằng chít. Trái lời là toa ngay. Mặt Trần Thu xị xuống. Cậu ta run, vậy làm sao? Chít ngồi đợi chít hả? Chỉ còn 1 phút tới giờ kiểm. Dù sao cũng chít, hay là liều một phen. Tôi bắt đầu dao động, thật sự không muốn ngồi chờ chít. Cửa vang lên, lạnh buốt tim. Đông Đông mở cửa giúp tôi, tớ về rồi. Giọng vang lên, tớ suýt bật dậy, tim tê dại, mắt dán vào cánh cửa đóng kín, rợn cả người. Doanh Doanh, sao cậu về bất ngờ vậy? Rõ ràng đang ở ngoài trọ mà, sao lại quay về lúc này? Ngoài cửa, giọng Doanh Doanh còn hoang mang hơn. Không phải nhóm bảo kiểm phòng sao? Chẳng lẽ tớ bị lừa? Đồ chít tiệt nào chơi ác vậy, làm tớ chạy về gấp muốn đứt hơi. Thôi, tớ đi đây. Nghe vậy, tim tớ như nghẹn, bật dậy. Khoan, không phải trò đùa đâu. Vừa đứng lên, đầu óc trống rỗng. Xong rồi mình đứng dậy rồi. Lạnh buốt tràn khắp cơ thể. Chẳng lẽ mình lại bị dụ? Sắp bị thứ ngoài kia bóp chít rồi sao? Khoảnh khắc ấy, cơ thể phản ứng trước cả não. Tớ nhảy khỏi giường, lao tìm bùa hộ thân. Không biết ảo giác hay thật, vừa chạm vào bùa, cơ thể ấm lại, hơi thở về. Tiếng gõ lại vang lên. Đông Đông, sao im vậy? Mau mở cửa đi. Tiếng Doanh Doanh rõ rành rọt ngoài cửa. Tôi mặc kệ, nhìn thẳng vào Trần Thu. Đủ 11:30 chưa? Cậu ấy liếc điện thoại, gật đầu tới rồi. Tớ thở phào, chân nắm chặt bùa, run tay mở cửa. Doanh Doanh đứng đó, tóc xõa che mặt, váy trắng lửng lơ. Vừa thấy tôi, cô ấy nở nụ cười lớn đến rợn người. Dù bình thường cậu ấy vẫn ăn mặc vậy, giờ nhìn chẳng khác gì nữ quỷ đứng cửa phòng. Bộ váy trắng ấy khiến tôi nhớ đến câu đừng tin kẻ mặc đồ trắng. Đồng tử tôi co rút, chẳng lẽ mình đã đoán sai? Quy tắc trong nhóm vốn đã mơ hồ mà. Đông Đông, đơ gì vậy? Cho tớ vào mau. Thấy tôi bất động, Doanh Doanh đẩy cửa đi thẳng vào. Tôi cau mày đóng cửa, định nói gì đó thì hành lang vang bước chân rõ rệt.
Ngay sau đó tiếng gõ cửa dồn dập, mở cửa kiểm phòng. Giọng đó lạnh toát, chỉ nghe thôi mà cảm giác như rơi vào hầm băng. Bừng tỉnh, tôi ôm máy sấy và bếp mini, lao ra ban công ném chúng xuống dưới không do dự. Ta nói lần cuối mở cửa kiểm phòng. Vừa dứt câu, tôi bật cửa nhanh nhất đời mình. Khoảnh khắc cửa hé ra, mặt quản lý ký túc hiện ra, trắng bệch đến kinh hoàng, còn thấy cả những đốm xác trên da. Bà ta đã chít rồi. Tránh ra, giọng xác lạnh lẽo. Tôi lập tức né sang bên. Bà ta bước vào, mắt lướt qua bọn tôi. 3 người đứng run rẩy, rồi bà ta nhìn thẳng vào tôi. Những người khác đâu? Rõ là hỏi để dọa. Tôi cắn răng nói không có trong phòng. Bà ta ghi gì đó lên bảng, tay cứng đờ rồi lục tung từng góc phòng. Tôi thở phào nhẹ nhõm. May mà kịp quăng 2 cái kia đi. Chứ soi kiểu này lộ ra chắc chớt. Tôi quay ra tìm điện thoại xem giờ. Vừa xoay người, mặt sắc thối của bà ta đã sát ngay trước mặt. Tôi thét lên như vỡ tim. Bà ta đứng đó từ lúc nào? Đôi mắt chết chóc dán vào tôi. Rồi bà ta đưa tay lôi ra thứ khiến tôi choáng váng. Một thanh đun nước siêu tốc cắm trong chậu, đồ cấm chít người. Tôi không nhớ ra nổi là cái này nó từ đâu ra vậy. Bà ta kiếm ở góc nào thế? Quản lý ký túc nhìn tôi sợ hãi, gương mặt đầy đốm xác, nở một nụ cười cứng đờ. Rợn người, sử dụng đồ điện công suất cao trái phép. Xong rồi, các cậu chít chát. Tôi vội nói, cái này không phải của chúng tôi hoàn toàn không biết món này tồn tại. Doanh Doanh và Trần Thu cũng vội lên tiếng, đúng rồi, chúng tôi chưa từng thấy món này. Sao lại quy kết chúng tôi vi phạm? Quản lý nghiêng mắt nhìn tôi. Quy tắc 2, ký túc không được xuất hiện đồ điện công suất cao. Xuất hiện là coi là vi phạm. Mặt tôi tái mét. Không ngờ vật vã cả buổi, vẫn không thoát khỏi cái chít, lòng căm phẫn trào dâng. Chớp mắt, căn phòng bùng cháy dữ dội. Nhiệt độ khủng khiếp lan tỏa khắp nơi. Cơn đau dữ dội từ cơ thể nhấn chìm toàn bộ đầu óc. Tôi sắp chít rồi sao? Tôi vùng vẫy, la hét hết sức. Ngay khi gần mất ý thức, một luồng sáng trắng bao trùm, gần như chẳng thấy gì nữa. Cơn đau cơ thể biến mất, chỉ còn một bóng người tiến gần. Giọng nói quá quen thuộc, tôi vô thức gọi, Mộng Tần. Lý Mộng Tần tiến lại từng bước, mặt đầy nước mắt, nhìn tôi đầy hối lỗi, miệng như đang nói gì đó. Tôi cố nghe kỹ, mới hiểu cô ta nói gì. Xin lỗi, Đông Đông, Lão Đại, Doanh Doanh, tất cả là lỗi của tớ. Không nên nửa đêm dùng bình đun nước, không nên vì cuộc gọi bạn trai chạy xuống, quên mất thời gian. Tớ đáng chít, chính tớ đã hại các cậu, hại chít nhiều người như vậy. Nghe nói nơi đây lại có ma. Tớ biết các cậu chưa tha thứ. Tớ sẽ luôn chuộc tội, cho đến khi chít. Nhưng bao năm qua, Đông Đông, Lão Đại, Doanh Doanh, các cậu cũng nên đầu thai đi, ở lại đây chỉ để hận tớ không đáng đâu. Một thứ gì đó lóe lên trong đầu tôi, hàng loạt ký ức ào ạt tràn về. Hóa ra tôi đã chít từ lâu. Vào nửa đêm 10 năm trước, Mộng Tần vì hẹn hò về trễ. Khi chúng tôi còn đang ngủ, cô ta đang đun bằng bình siêu tốc, vì bạn trai đột nhiên gọi, nhắc đem quần áo để quên. Ai ngờ nói chuyện quá lâu, quên mất bình vẫn đang đun nước. Đường điện ký túc xá vốn đã cũ. Khi mọi người nhận ra, ngọn lửa đã lan khắp, chúng tôi đều bị thiêu chít. Có lẽ vì khao khát sống quá mãnh liệt, nên tôi mới một lần nữa xuất hiện trong ảo cảnh, cố gắng thoát khỏi biển lửa. Lần này đến lần khác, 10 năm trôi qua vèo vèo, nhìn bóng dáng Mộng Tần, tôi cảm giác điều gì đó trong lòng dần lỏng ra. Có lẽ cũng đến lúc chúng tôi phải đi rồi. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.